Hứa Khải tiết lộ vật quý đã theo anh suốt 7 năm và những trang phục cổ xưa đánh dấu sự thay đổi trong ngành giải trí anh đã có. Sự thay đổi phong cách chóng mặt đã gây ra nhiều tranh cãi trong cộng đồng mạng. Gu thời trang của anh là do hoài niệm hay do kỹ năng diễn xuất? Người nổi tiếng thay đổi nhân vật như thay quần áo. Khoảnh khắc này, họ trìu mến hồi tưởng về 7 năm quần áo cũ, và khoảnh khắc tiếp theo, họ khoác lên mình áo choàng chiến đấu cổ xưa để ra trận. Vở kịch này diễn ra nhanh hơn cả những trang tạp chí thời trang. Liệu đó là một màn trình diễn bùng nổ hay một triết lý thời trang? Khi câu chuyện về trang phục lấn át nhân vật, chúng ta nên vỗ tay hay cau mày? Phải chăng người nổi tiếng thời nay chỉ cần một nút bấm là có thể thay đổi trang phục? Lúc thì họ đang ôn lại kỷ niệm xưa, lúc lại khoác lên mình bộ áo choàng chiến đấu cổ xưa và xông pha trận mạc. Thật khó để theo kịp, đến nỗi tôi suýt bóp nát điện thoại trong tay. Không biết đây là diễn xuất hay là triết lý thời trang nữa, chỉ là trông hơi gượng gạo. Tôi nhớ rất rõ, vài ngày trước, cô ấy đăng một bài viết tâm huyết trên Weibo, nói rằng cô ấy đã mặc chiếc áo khoác trắng đó suốt 7 năm. Lúc đó tôi sững sờ, nghĩ thầm, người nổi tiếng à, cô thật hoài niệm. Chẳng phải dạo này đồ dùng một lần rất phổ biến trong giới giải trí sao? Cứ 7 năm lại mặc một chiếc áo khoác, đúng là một luồng gió mới. Phần bình luận tràn ngập lời khen ngợi anh ấy là một người đàn ông đích thực và một người đàn ông tốt, khiến người hâm mộ vô cùng xúc động. Tôi lướt qua các bình luận và cảm thấy khá tích cực, nghĩ rằng anh chàng này ít nhất là về khoản ăn mặc, có gu riêng của mình. Rồi chỉ 2 ngày sau, tôi lại xem một đoạn phỏng vấn khác của anh ấy. Trời ơi, khí chất của anh ấy ngay lập tức khác biệt. Anh ấy nói thẳng rằng bộ trang phục này là áo choàng chiến đấu cổ xưa và anh ấy mặc nó để xuyên thủng mọi chướng ngại vật. Nó đơn giản tràn ngập sức nặng của lịch sử và tinh thần anh hùng chinh phục mọi thứ. Tôi sững sờ, nhìn chăm chăm vào màn hình và nghĩ, anh bạn, anh thay đổi nhanh quá. Tôi còn chưa kịp tiêu hóa hết nỗi nhớ của anh, vậy mà giờ anh lại kể cho tôi nghe thần thoại cổ xưa à? Cứ như thể anh vừa nói với tôi rằng anh thích cháo tự làm và các món ăn kèm, rồi anh lại nói với tôi rằng anh đang chinh phục một bữa tiệc được gắn sao Michelin vậy. Đây không chỉ là một sự thay đổi trang phục, đó là một sự thay đổi liền mạch về tính cách, một sự lặp lại tức thời của các giá trị. Với người bình thường, chẳng phải chỉ là sự thoải mái hay phong cách thôi sao? Nhưng với người nổi tiếng, mỗi bộ trang phục đều mang đến cảm giác như một câu chuyện sử thi. Tôi không nói rằng hoài niệm là xấu, cũng không nói rằng cổ súy cho sự thống trị là sai. Vấn đề cốt lõi là hai điều này được thốt ra từ cùng một người trong một khoảng thời gian ngắn ngủi và đều được miêu tả với những cảm xúc chân thật đến vậy, lại có vẻ hơi rời rạc. Việc mọi người nghi ngờ khi đọc là điều không thể tránh khỏi. Bạn có nghĩ anh ấy đang cố gắng thể hiện sự đa năng của mình không? Anh ấy muốn cho mọi người thấy rằng anh ấy vừa sâu sắc vừa kín đáo nhưng vẫn sở hữu một phong thái uy quyền. Nhưng vấn đề là, hai cảm xúc và tính cách này cần một sự chuyển đổi, một sự biện minh thuyết phục. Nếu không, bạn sẽ dễ dàng cảm thấy cả hai bên đều chỉ là một màn kịch. Nhìn lại, kiểu kể chuyện thời trang này thực ra khá phổ biến trong ngành giải trí. Ví dụ, một ngôi sao điện ảnh nào đó nói rằng anh ấy luôn mang giày cotton cũ để cảm nhận bối cảnh trước khi quay, điều này được gọi là diễn xuất nhập vai. Hoặc, một thần tượng nói rằng những lỗ thủng trên trang phục biểu diễn của anh ấy là để thể hiện tinh thần nhạc rock and roll, đây được gọi là tuyên ngôn phong cách, nhưng tất cả những điều này đều có một logic mạch lạc. Với một người như anh, chiếc áo khoác hoài niệm và bộ chiến bào cổ xưa đều tồn tại song song và chính anh cũng tự nói ra điều đó. Điều này thực sự thử thách khả năng thấu hiểu của khán giả. Điều này không giống như một sự thay đổi về phong cách cá nhân mà giống như một kịch bản bị chuyển đổi quá nhanh với các diễn viên hầu như không rời khỏi cảnh quay trước khi cảnh tiếp theo bắt đầu. Nếu những diễn viên thực sự trải nghiệm cuộc sống qua vai diễn và đào sâu vào thế giới nội tâm của nhân vật, thay vì dựa dẫm vào vài đạo cụ để tạo nên cá tính, nghe được điều này, có lẽ họ sẽ bật cười. Bạn nghĩ đây là tình yêu thời trang đích thực hay là một cốt truyện gượng ép nhằm mục đích quảng bá? Tôi nhớ tại một lễ trao giải năm 2018, một nữ diễn viên điện ảnh bước lên sân khấu trong chiếc váy đơn giản, thanh lịch. Người dẫn chương trình hỏi cô ấy sao không ăn mặc lộng lẫy hơn. Cô ấy mỉm cười và nói, cứ mặc thoải mái thôi, công việc mới là quan trọng. Tôi cảm thấy những lời cô ấy nói lúc đó thật chân thành, chúng thực sự phản ánh kỹ năng diễn xuất và tài năng của cô ấy. Giờ đây, câu chuyện về trang phục còn thú vị hơn cả bản thân nhân vật, thậm chí còn đa dạng hơn cả tính cách của nhân vật. Đây có vẻ hơi đảo ngược thứ tự ưu tiên, liệu ăn mặc có thể được coi là một hình thức diễn xuất không? Hay việc quảng bá cho người nổi tiếng đã đến mức ngay cả trang phục mặc cũng cần một câu chuyện hoàn chỉnh? Tôi nghĩ sức hút của một ngôi sao cuối cùng nằm ở công việc và tài năng của họ. Dù trang phục có quyến rũ đến đâu, hay tính cách của họ có đa dạng đến đâu, nếu diễn xuất không đạt yêu cầu hoặc công việc không được như mong đợi, tất cả cũng chỉ là những lời sáo rỗng. Những câu chuyện được gọi là chuyện ấy, cuối cùng chỉ là những cuộc trò chuyện sau bữa tối, và thậm chí có thể phản tác dụng, giống như thể một khoảnh khắc anh đang cho em xem đồ cũ của anh, kể cho em nghe chúng lưu giữ bao nhiêu kỷ niệm, và khoảnh khắc tiếp theo,
Anh lôi em đi xem chiếc xe sang mới của anh, nói rằng nó được tạo ra để anh chinh phục những vì sao và biển cả. Em không thể hiểu nổi, vậy thì, đây chỉ là gu thời trang hay diễn xuất, hay tất cả chỉ là một màn trình diễn cần thiết trong thời đại lan truyền này?